Honda Rush Coupe 110 Kumamon được nhập khẩu nguyên chiếc từ Nhật Bản. Điều này không chỉ đảm bảo chất lượng và độ tin cậy mà còn mang đến cho người dùng một trải nghiệm sở hữu đích thực. Điểm nhấn đặc biệt của phiên bản này chính là sự xuất hiện của Kumamon, linh vật dễ thương và nổi tiếng của tỉnh Kumamoto, Nhật Bản. Việc kết hợp này không chỉ tạo nên một diện mạo độc đáo, thu hút mà còn thể hiện sự kết nối và văn hóa sâu sắc, mang đến cho người dùng một cảm giác gần gũi và thân thiện. Honda Rush Coupe 110 Kumamon sở hữu một thiết kế khác biệt hoàn toàn so với các mẫu xe thông thường. Kể từ ánh mắt đầu tiên, người dùng sẽ bị cuốn hút bởi sự kết hợp hài hòa giữa phong cách cổ điển và nét hiện đại. Đúng như tên gọi, Kumamon xuất hiện ở khắp mọi nơi trên chiếc xe, từ hình ảnh trên yên xe, ổ khóa, thân xe, nắp bình xăng cho đến ba ga sau. Sự hiện diện này không chỉ tạo nên điểm nhấn thẩm mỹ mà còn là lời khẳng định về tính độc đáo và sự khác biệt của phiên bản đặc biệt này. Hiện xe đã hết số lượng tại cửa hàng Cúp Shop nhưng không sao. Tháng 1 2026 này, xe sẽ tiếp tục về với số lượng rất ít. Quý anh chị em hãy liên lạc với em Nguyên sớm nha. Em sẽ bao vận chuyển trên toàn quốc và em là Nguyên đến từ Cúp Shop. Em cảm ơn quý anh chị em rất là nhiều ạ.